Cô và các bạn, tôi tên Phan Quang Huy, lớp QD13, mã số sinh viên 17C-10-40.0-03702. Hôm nay tôi xin trình bày bài tập kỹ năng về môn học hệ quản trị cơ sở dữ liệu SQL Server IT 209-TH201. Đề tài Error Handling, chiến lược xử lý lỗi trong các SQL Server. Phần mở đầu. Như các bạn đã biết, bất kỳ một đơn vị nhỏ hay lớn nào hiện nay, cơ sở dữ liệu là phần quan trọng nhất. Tuy nhiên thì phần xây dựng, thiết kế, vận hành cơ sở dữ liệu thì không thể tránh khỏi những sai sót, các sự cố ngoài ý muốn hay phát sinh các lỗi làm ảnh hưởng đến việc cung cấp thông tin chính xác cho người dùng. Vì thế, với vai trò là người kỹ thuật viên quản lý dữ liệu hệ thống, chúng ta phải lưu ý một số vấn đề sau: thống kê các lỗi thường gặp và các giải pháp xử lý, cài đặt các thông báo lỗi sao cho người dùng hiểu và phù hợp với hệ thống, cài đặt các mã nguồn mở thông báo lỗi tự động cho hệ thống, cập nhật và kiểm tra hệ thống thường xuyên để nắm các lỗi và xử lý kịp thời. Trên thực tế, những lỗi phía người dùng hoặc những lỗi mà trong quá trình lập trình là thường xuyên diễn ra, không thể lường trước được. Điều này sẽ dẫn đến hậu quả nghiêm trọng là các ứng dụng trình bày thông tin sẽ không chính xác. Do đó, xử lý lỗi là vấn đề tất yếu không thể bỏ qua đối với lập trình. Mục tiêu trình bày: 1. Giới thiệu về Error Handling. 2. Thông báo lỗi của hệ thống và cài đặt thông báo lỗi do người dùng định nghĩa trong SQL Server. 3. Cài đặt mã nguồn đưa ra thông báo lỗi. 4. Bãi lỗi và xử lý lỗi. 5. Một số ứng dụng có cài đặt Error Handling và ý nghĩa của việc xử lý lỗi trong các. Giới thiệu về Error Handling. Error Handling là tiến trình phản hồi và khôi phục từ các điều kiện lỗi trong chương trình của bạn. Trong SQL Server, chúng ta có thể thái xử lý lỗi bằng các công cụ sau: SQL Profile hay SQL Server Profiler có khả năng chụp tất cả các sự kiện hay hoạt động diễn ra trên một SQL Server và lưu dưới dạng file text, rất hữu dụng trong việc kiểm soát các hoạt động của SQL Server. SQL Server Extend Event là một hệ thống xử lý sự kiện chung cho các hệ thống máy chủ, try catch và các hàm raise error được dùng để đưa các thông báo do SQL Server quy định trong SIS message. Thông báo lỗi hệ thống và thông báo lỗi do người dùng định nghĩa trong SQL Server. 1. System Defined Error, các lỗi hệ thống có sẵn trong SQL Server. 2. User Defined Error, các lỗi do người dùng định. 1. System Defined Error, các lỗi hệ thống có sẵn trong SQL Server. Để truy vấn bản lỗi của hệ thống, ta thực hiện bản lệnh như sau. Mọi người có thể tham khảo bản. Các thông số hiển thị trong thông báo lỗi: message gạch ID, số ID trong thông báo lỗi cũng chính là giá trị primary key. Language gạch ID, số ID của ngôn ngữ hiển thị thông báo lỗi, ví dụ ID bằng 1033 là tiếng Anh. Severity, giá trị từ 0 đến 25, thể hiện mức độ nghiêm trọng của thông báo lỗi. Event logic, có lưu lỗi ra file log trên Windows hay không. Test nội dung thông báo. Sử dụng câu lệnh select distinct severity from SIS message để hiển thị các giá trị của severity, trong đó từ 0 đến 10 biểu thị thông tin của thông báo, từ 11 đến 16 những lỗi do người dùng thay đổi cơ sở dữ liệu, lỗi cú pháp, khó không tương thích, sai định dạng, từ 17 đến 19 các lỗi liên quan đến quản trị hệ thống, từ 20 đến 25 các lỗi nghiêm trọng hay các vấn đề liên quan đến phần cứng hoặc phần mềm xảy ra lỗi khi truy vấn cơ sở dữ liệu thất bại, vấn đề toàn vẹn dữ liệu. 2. User Defined Error, các lỗi do người dùng định nghĩa, ví dụ mọi người có thể tham khảo ở bảng. User Master Go reset fb /s message 50002 phẩy 16 phẩy n phải đây là nội dung thông báo lỗi hệ thống. Rồi, trong đó 5002 là message gạch ID, 16 là severity.
Câu hỏi tương tác: làm sao để biết được có bao nhiêu thông báo lỗi mà hệ thống đã có? Làm cách nào để xóa thông báo lỗi do người dùng định nghĩa? Trả lời: hiển thị các lỗi đã được quy định trong SQL Server. Sử dụng câu lệnh select sau from ses.message xóa những thông báo lỗi không cần thiết. Sử dụng câu lệnh use master xuống hàng go xuống hàng reset sb gạch dưới drop message gạch dưới id. Cài đặt mã nguồn đưa ra thông báo. Tìm hiểu về error. error là một biến global, nó cho ta biết số mã lỗi error number của câu lệnh thực hiện gần nhất. error được sử dụng trong các phiên bản SQL trước phiên bản SQL Server 2005. error thường được sử dụng sau một câu lệnh để phát hiện lỗi. Sử dụng error gắn error vào một biến tạm khi cần dùng sẽ gọi biến tạm này. Nếu không có lỗi thì giá trị error sẽ bằng 0. Kết hợp error với lệnh goto khi có lỗi xảy ra chương trình sẽ thực hiện rollback tại transaction. Ví dụ sử dụng error ulab go update employee set last name bằng ngoặc kép thông tin đóng ngoặc kép where id bằng 1 if error bằng 547 bring a check content violation occurred go. Bởi lỗi và xử lý lỗi child catch. Với các phiên bản SQL trước SQL Server 2005, việc bởi lỗi đã được sử dụng nhưng lại bị lặp đi lặp lại, để lại các lỗi lầm tiềm ẩn mới. Trong SQL Server 2005, câu lệnh child catch đã được thay thế để sử dụng việc bởi lỗi trong lập trình SQL, dùng để bởi lỗi hoặc bắt lỗi trên một câu lệnh hoặc nhiều câu lệnh thực hiện trong transaction SQL. Ý nghĩa: thực hiện các lệnh trong khối child, kiểm tra các lệnh có phát sinh lỗi không. Nếu không có lỗi thì kết thúc. Nếu gặp lỗi sẽ chuyển qua xử lý các lệnh trong cấu trúc lệnh child catch. Begin child xuống hàng mở ngoặc thực hiện các câu lệnh đóng ngoặc xuống hàng and child xuống hàng begin catch mở ngoặc thực hiện các câu lệnh đóng ngoặc and catch. Các điểm cần lưu ý: child và catch phải cùng lô xử lý. Sau khối child phải có khối catch, có thể lòng nhiều cấp, có thể cài đặt để rollback transaction. Mọi người có thể tham khảo ở bảng. Khối child bắt lỗi, khối catch bắt lỗi. Ví dụ về bãi lỗi và xử lý lỗi sử dụng child catch tạo đoạn lệnh sau. Mọi người có thể tham khảo trong bảng. Kết quả mọi người có thể tham khảo. Một số hàm cung cấp thông tin về lỗi phát sinh. Error gạch dưới number 2 chấm trả lại mã lỗi dưới dạng số. Error gạch dưới severity thể hiện mức độ nghiêm trọng của lỗi. Error gạch dưới state thể hiện trạng thái của lỗi dưới dạng số. Error gạch dưới produce tên của trigger hoặc store procedure có lỗi xảy ra. Error gạch dưới line thể hiện vị trí dòng lệnh gây ra lỗi. Error gạch dưới message thông báo lỗi dưới hình thức. Câu lệnh child catch được thực hiện lòng nhau. Cú pháp add xuống hàng begin child 1 câu lệnh thực hiện 1 xuống hàng and child xuống hàng begin catch 1 xuống hàng begin child 2 câu lệnh thực hiện 2 and child begin catch 2 xuống hàng câu lệnh hiển thị thông báo lỗi xuống hàng and catch xuống hàng go. Câu hỏi tương tác: hạn chế của child catch là gì? Trả lời: không bắt được lỗi khi biên dịch. Nếu kết nối lỗi thì child catch không có tác dụng. Một số ứng dụng có cài đặt error handling và ý nghĩa của việc xử lý lỗi trong các ứng dụng này. 1. Visual Studio 2010
thực hiện unit test trong các database project. Việc hỗ trợ unit test trong các thủ tục lưu trữ của SQL có thể nhanh chóng phát hiện ra các lỗi cục bộ khi xây dựng các procedure đảm bảo chất lượng mã. 2. Exception trong Java. Exception là một sự kiện chỉ xảy ra trong quá trình chương trình Java thực thi một cái lệnh nào đó, và thông thường nó sẽ phá vỡ luồng làm việc của chương trình, tức là chương trình đang chạy sẽ lập tức ngừng lại và xuất hiện thông báo lỗi. Đó chính là exception, ngoại lệ. Một ngoại lệ có thể xảy ra với nhiều lý do khác như sau. Người dùng nhập dữ liệu không hợp lệ, một file cần được mở không thể tìm thấy, kết nối mạng bị ngắt trong quá trình thực hiện giao tiếp. JVM, Java Virtual Machine, là môi trường dành để chạy ứng dụng được viết tắt bằng ngôn ngữ lập trình Java. Hết bộ nhớ. Kết luận: bãi lỗi và xử lý lỗi là một phần rất quan trọng trong SQL Server, do đó phương pháp xử lý lỗi phải theo trình tự, từ lúc phát hiện lỗi, bãi lỗi, cuối cùng là xử lý lỗi. Việc nắm vững và thành thạo ngôn ngữ SQL sẽ giúp chúng ta thực hiện công việc một cách nhanh chóng, hiệu quả, giảm bớt khó khăn khi gặp lỗi. Việc cài đặt xử lý lỗi khéo léo giúp chúng ta viết các câu truy vấn một cách rõ ràng hơn. Bãi lỗi và xử lý lỗi hiệu quả sẽ tránh gây ra lỗi cho ứng dụng. Có nhiều cách để bãi lỗi: sử dụng trigger error, nhưng hiện nay thông dụng nhất, dễ sử dụng và dễ bảo trì code là sử dụng câu lệnh try catch. Tuy nhiên, việc kiểm soát lỗi không đơn giản nếu chương trình có cơ sở dữ liệu lớn. Ý nghĩa của xử lý dữ liệu trong quá trình ứng dụng để hạn chế tối đa lỗi phát sinh, làm cho ứng dụng trở nên. Cảm ơn thầy cô và các bạn đã lắng nghe.